苏谦、小医仙和紫妍拖住前来抢夺为了即将到来的中州远行，萧炎令阴山老人在围攻之下，无奈抛出菩提化体，大战在所难免。Lúc này, hỏi thăm về nguồn gốc kịch độc mà Tiêu Viêm bị dính phải, Thiên Lão và Bách Lão cũng có chút ngạc nhiên. Ngay lập tức, bàn tay khẽ động, hai người cũng liền thi triển bí pháp lên người Tiêu Viêm một chút để xem qua độc tố bên trong. Nhất thời, khi hai người khẽ động, một luồng đấu khí liền đi vào trong cơ thể Tiêu Viêm, ấn ký ma độc ban trên ngực nam nhân kia cũng liền tỏa sáng. Thế nhưng, chỉ một lát sau, hai người thanh âm vội vàng vang lên nói, cẩn thận có độc. Dứt lời, cả hai liền thu tay lại. Sau đó, họ âm thầm cảm thán nói, độc tố này với thực lực của mình hiện tại, họ cũng chỉ có thể khu trừ một ít mà thôi. Nghe tới đây, Tiêu Viêm bỗng trở nên trầm ngâm, hít sâu một hơi, anh ấy liền nhìn về phía Thiên Bách Nhị Lão khom người thi lễ, mang theo ánh mắt kinh nghị. Tiêu Viêm thoáng nhìn về phía xa, anh ấy thầm tự nhủ, nhất định phải tìm được và đoạt lấy loại dị hỏa thứ 3 để khu trừ ma độc ban. Thời gian qua đi, Tiêu Viêm rất nhanh đã trở về phòng của mình nghỉ ngơi và an tĩnh tu luyện hồi phục cơ thể. Thế nhưng, khi Tiêu Viêm định kết thúc thì bất chợt một cảm giác kỳ lạ xuất hiện. Nhất thời, một luồng đấu khí dần bạo phát rồi tỏa ra khắp căn phòng. Dao động trong phòng kéo dài hơn 2 giờ rồi mới nhạt dần, tiêu tán vào không trung. Khi Tiêu Viêm mở mắt ra, anh ấy cảm nhận mình đã đề thăng lên ngũ tinh đấu hoàng thì không khỏi sung sướng. Chậm rãi chấn định tâm thần, anh ấy chợt xuất ra hóa sinh hỏa màu nâu xám phiêu đãng trên không. Nhìn nó, Tiêu Viêm chần chừ, anh ấy đang suy nghĩ xem nên luyện hóa nó hay để sử dụng trong tương lai. Cân nhắc một hồi, cuối cùng anh ấy liền thu lại nó vào trong cơ thể. Điều này cũng bởi chuyến đi Trung Châu lần này lành ít dữ nhiều, hủy diệt hỏa liên chính là con át chủ bài giúp chính mình chiến thắng. Nghĩ tới đây, Tiêu Viêm trầm ngâm. Tiếp theo đây, anh ấy muốn bế quan tu luyện một thời gian giúp thực lực của bản thân nhanh chóng gia tăng. Nghĩ đến điều đó, Tiêu Viêm khẽ lắc đầu. Sau đó, anh ấy liền lấy ra quyển công pháp lục hợp du thân kích mà lúc trước mình đấu giá được. Linh hồn Tiêu Viêm vừa tiếp xúc với quyển trục, một luồng quang mang màu đỏ lập tức bùng phát, một thế giới màu đỏ liền hiện ra trong linh hồn Tiêu Viêm. Rất nhanh, từng hành động cử chỉ của bộ thân pháp này cũng nhanh chóng hiện ra trước mắt nam nhân kia. Tuy nhiên, khi Tiêu Viêm say sưa nhìn ngắm thì bất chợt bên trong đại não của anh ấy xuất hiện một thanh âm vang lên nói: lục hợp du thân xích, công thủ gầm nhất, tiến là công, lui là thủ, thức pháp chia làm 3 cảnh giới, liệt hỏa, du thân hỏa, lục hợp hỏa. Lúc tu luyện phải tìm một chỗ nham tương nóng chảy để tu luyện. Nếu có thể đi lại tự nhiên trong sóng nham tương mà không dựa vào đấu khí, liền được xem là đã có thành tựu. Nghe được thanh âm này, ánh mắt Tiêu Viêm cũng liền sáng lên. Rất nhanh, anh ấy vội vàng ngưng thần đem tất cả ghi nhớ lại. Cuối cùng, xong hết mọi thứ, Tiêu Viêm mới chậm rãi mở hai mắt, nhìn quyển trục kia, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói: trước khi rời đi, tốt nhất đem lục hợp du thân xích này tu luyện. Tuy nhiên, cái gọi là nam tương nóng chảy, biết tìm ở đâu đây? Trong mày, Tiêu Viêm chậm rãi gõ ngón tay, bất chợt anh ấy nhớ đến điều gì đó, thanh âm vội vàng thốt lên nói: dưới thiên phần luyện khí tháp không phải có một thế giới nham tương sao? Vậy mà thiếu chút nữa đã quên mất nơi đó. Dứt lời, ánh mắt của Tiêu Viêm sáng rực, anh ấy liền ngồi dậy, sau đó đi ra bên ngoài. Thời gian trôi qua, Tiêu Viêm rất nhanh đã cùng Tô Thiên trưởng lão xuất hiện ở tại thiên phần luyện khí tháp. Sau đó, hai người nhanh chóng đi tới gian mật thất cuối cùng. Đến đây, Tô Thiên trưởng liền đưa cho Tiêu Viêm một cái tụ hỏa hồ, nói vài lời giải thích về công dụng của nó. Ông liền đưa nó cho nam nhân kia. Thấy thế, Tiêu Viêm cũng lập tức thu nó vào trong nạp giới của mình. Sau đó, nhìn Tô Thiên trưởng lão, thanh âm Tiêu Viêm vang lên nói: đại trưởng lão xin yên tâm, ta sẽ toàn lực vì thiên phần luyện khí tháp mà chế tạo một tâm viêm không bao giờ khô kiệt. Nghe thế, Tô Thiên trưởng lão mỉm cười nói: được, hết sức là tốt rồi. Dứt lời, ông liền mở cánh cửa khổng lồ để lộ ra một luồng năng lượng nóng cháy. Nhìn luồng năng lượng kia, Tô Thiên trưởng lão thanh âm vang lên nói: ngươi thật sự muốn ở tại nơi này tu luyện sao? Đúng vậy, đó chính là loại ta cần nhất. Có dị hỏa hộ thể, hỏa diễm bình thường đối với ta không có tác dụng, xin đại trưởng lão cứ yên tâm. Nghe lời này, Tô Thiên trưởng lão chỉ biết lắc đầu cười nhẹ. Sau đó, bàn tay khẽ động, ông liền mở ra phong ấn. Thấy phong ấn được Tô Thiên trưởng lão mở ra, không chần chừ, Tiêu Viêm cũng liền trực tiếp nhảy vào bên trong. Rất nhanh, Tiêu Viêm cứ thế đi sâu xuống dưới cùng, nơi lớp nham tương nóng bỏng kia tồn tại. Sau đó, anh ấy cẩn thận dò xét nơi này một lượt. Trong lúc thân thể lơ lửng giữa không trung, Tiêu Viêm cảm nhận được nơi đây vô cùng thích hợp cho mình tu luyện. Bởi vậy rất nhanh, Tiêu Viêm liền ngồi xuống và lấy ra ít dược liệu rồi luyện chế nó thành một ít dược dịch và cho vào trong miệng. Làm xong, Tiêu Viêm tiến nhập trạng thái tu luyện một lần nữa. Không lâu sau, anh ấy mới chậm rãi mở hai mắt của mình. Suy nghĩ một hồi, anh ấy cũng liền bắt đầu việc tu luyện bộ công pháp lục hợp du thân kích. Ngồi giữa không trung, Tiêu Viêm liền nhắm chặt hai mắt. Sau đó, khẩu quyết ngưng hình một đạo thân ảnh đỏ rực liền xuất hiện trước mắt. Thân ảnh này nhìn qua giống Tiêu Viêm y đúc.
Chỉ trong tích tắc, huyệt trọng xích của Tiêu Viêm liền đỏ lên. Ngay sau đó, anh ấy liền cầm trọng xích vào huy vũ. Càng ngày, cây thước kia càng uyển chuyển hơn, nó cùng Tiêu Viêm như hòa vào là một sự ăn ý giữa người và trọng xích như hợp thành một thể. Tuy nhiên, việc tu luyện này cũng không dễ dàng một chút nào, cho dù đã nhuần nhuyễn, thế nhưng vẫn chưa thể nói là đại thành. Cuối cùng, thu lại đạo thân ảnh kia, Tiêu Viêm chậm rãi mở hai mắt của mình ra. Bất chợt, anh ấy cảm nhận được có thứ gì đó làm trái tim mình nhói lên. Ôm lấy ngực mình, Tiêu Viêm lặng yên suy nghĩ. Thế nhưng, đúng khi nam nhân kia trầm tư thì một vụ nổ chợt bạo phát. Nhất thời, dưới lớp nham tương kia, một cơn sóng mang theo sự nóng bỏng ập tới. Thế vậy, Tiêu Viêm liền nhanh chóng bỏ chạy. Hai cánh khẽ động, Tiêu Viêm nhanh chóng tiến về phía xa kia, cầm trọng xích trong tay, anh ấy cũng liền tiến hành phản kháng. Lúc này, Tiêu Viêm không ngừng vung trọng xích theo những quỹ tích huyền diệu nghênh đón những cơn sóng lửa ập đến. Cuối cùng, sau một hồi Tiêu Viêm cũng ngừng tay lại, anh ấy vui mừng, chỉ vỏn vẹn chưa đến 1 tháng, anh ấy đã có thể thi triển lục hợp du thân kích đánh nứt sóng lửa, chứng tỏ thức pháp đã đạt được chút thành tựu. Tuy nhiên, không lâu sau trước ngực Tiêu Viêm lại một lần nữa xuất hiện một dấu hiệu kỳ lạ, khiến anh ấy trở nên đau đớn vô cùng. Tới đây, Tiêu Viêm nhíu mày, suy nghĩ một hồi, anh ấy cũng liền dùng dị hỏa phá lớp nham tương kia ra và lặn sâu xuống phía dưới. Lấy dị hỏa bao phủ, Tiêu Viêm nhanh chóng đi xuống dò xét nơi này. Bất chợt, anh ấy nhìn thấy trước mắt mình xuất hiện một đốm hỏa diễm. Ở gần đó lại có một bộ hài cốt tỏa ra ánh huỳnh quang nhàn nhạt, nhưng điều chân chính làm cho Tiêu Viêm khiếp sợ chính là một ngọn lửa đang phiêu phù bên trên khối hài cốt. Nhìn kỹ, Tiêu Viêm nhận ra đó chính là Vẫn Lạc Tâm Viêm. Hơn nữa, Tiêu Viêm chỉ cần liếc mắt là nhận ra hỏa diễm bên trong vầng hào quang tuyệt không có tâm hỏa mà lại là Vẫn Lạc Tâm Viêm chân chính. Như vậy, nói cách khác, Vẫn Lạc Tâm Viêm xuất hiện trước mặt Tiêu Viêm lúc này lại chính là một loại Vẫn Lạc Tâm Viêm hoàn toàn khác. Giờ khắc này, trong đầu Tiêu Viêm chỉ còn lại một cảm giác mê muội. Thế nhưng, đang trong lúc nam nhân kia nhìn ngó thì bất chợt, từ trong biển nham tương kia xuất hiện một luồng ánh sáng phóng tới. Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng liền tránh né. Thế nhưng không hiểu từ đâu, một con hỏa thú lại xuất hiện và lao tới công kích Tiêu Viêm cực kỳ quyết liệt. Giữa không trung, thân hình Tiêu Viêm cũng phải cấp tốc tránh né công kích của nó đang lao tới người mình. Nhìn thấy Tiêu Viêm lại lần nữa hóa giải công kích của mình, sinh vật thần bí kia cũng phẫn nộ, trong miệng kêu chít chít không ngừng. Rồi sau đó, cái miệng rộng không ngừng đóng mở, từng đợt hỏa cầu nham thạch nóng cháy lớn nhỏ nhanh chóng phun ra, liên tiếp không ngừng bắn về phía Tiêu Viêm. Thân hình Tiêu Viêm giống như quỷ mị, mờ ảo dần rồi hóa thành hư vô, nhẹ nhàng tránh thoát từng đợt hỏa cầu nham thạch nóng cháy. Cuối cùng, Tiêu Viêm không tránh né nữa mà trực tiếp nghênh kháng, một quyền hung hăng cùng con sinh vật kia va chạm. Trong khoảnh khắc chớp nhoáng, Tiêu Viêm đã liền đập bay con sinh vật kia xuống phía dưới. Tuy nhiên, nó vẫn không hề hắn gì. Rất nhanh, nó liền lao về phía Tiêu Viêm giao chiến một trận mạnh mẽ. Đến đây thì hết tập 84/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại!